Xin chào mọi người cùng đến với Have a Sip uống gì không? Nếu như Tóc Tiên đã có người mới thì mình cũng có một Tóc Tiên cũ. Xin chào mừng Tóc Tiên trở lại với Have a Sip. Lời đầu tiên cho em gửi lời chào đến chị Thùy Minh, cũng như là gửi lời chào đến tất cả khán giả đang theo dõi chương trình Have a Sip. Và hôm nay rất là vui là bởi vì lần gần nhất mà hai chị em mình nói chuyện với nhau là phải thông qua màn hình Zoom, màn hình máy tính. Còn bây giờ là được người thật việc thật rồi, cho nên là đúng. Đúng nghĩa đen là have to sip, đúng không? Uống bù, cái này là uống bù được lại cho lần trước. Cảm ơn nhãn hàng The Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Để cho mọi người nói chung là nhớ lại thì cái cuộc đời chúng ta sẽ chia thành hai giai đoạn, đúng không? Đấy là trước dịch và sau dịch. thì cái cuộc trò chuyện gần nhất của Thùy Minh và Tóc Tiên là ngay trong cái dịch. Và lúc đó cái câu chuyện của chúng ta cũng xoay quanh nhiều chuyện dịch dã, chuyện sức khỏe tinh thần. Đấy, thì hôm nay và Thùy Minh nhớ là ở cuối buổi trò chuyện thì có hỏi Tóc Tiên là thế hết dịch thì em định làm gì? Thì Tiên nói là ôi em sẽ đi du lịch cái này. Nhưng mà sau đó chính Tiên hỏi là chết rồi, sao em không nói gì về công việc thế hả chị, đúng không? Thì hôm nay coi như là chúng ta bù lại, chúng ta sẽ được trò chuyện về nghề chính của Tóc Tiên, chứ không mọi người lại tưởng là đúng rồi. Cái đó gọi là nói trước một bước hôm qua đó chị. Em bây giờ chị nhắc em mới nhớ là em đã từng nói câu đó. Chứ em không ngờ là em đã bị công việc cuốn đi như vậy. Thôi cứ như là thế đi. Em đam mê công việc lắm mà. Rồi mình sẽ ở cái thời điểm mà thì mình đang gặp Tóc Tiên lúc này á là mới tối qua ra cái MV gọi là Comeback. Vâng. Sau 20 tháng à? 22 tháng chính xác. 22 tháng em đã có người mới. Vâng. Và cái thời điểm mà các bạn theo dõi cái chương trình này á, nó cũng là một thời điểm vô cùng đặc biệt. Ngày 31 tháng 12. Tức là chúng ta ngày cuối cùng của năm. Và cái câu chuyện mà comeback, thực ra comeback nghe nó hơi cũ kỹ, nhưng thực ra nó là câu chuyện chào đón một cái điều gì đấy rất là mới, đúng không? Đúng. Rồi. Thế thì bây giờ trước khi đến hỏi về cái EP mới nhất thì mình sẽ hỏi là đồ uống đầu tiên trong ngày của Tóc Tiên là gì? Dạ, cà phê. Khoan, trong ngày là có tính là thức dậy phải uống nước không chị? Có tính thôi bỏ cái đấy đi. Okay. Không, tại vì trong chương trình này chị hay hỏi mọi người và mọi người hay chọn cốc nước quá, nên là thôi mình chọn một cái đồ uống đầu tiên sau cốc nước. Dạ là cà phê. Em thì em không phải là người nghiện cà phê kiểu dạng như là chính thống hay là như kiểu cà phê truyền thống, cà phê Việt Nam mà gọi là cà phê đen, thì em không phải kiểu như vậy. Nhưng mà em nghĩ là em nghiện cái cảm giác uống cà phê mỗi sáng. Cái cảm giác đó nó thành một cái thói quen. Em trước khi làm việc hay là cái gì mà hoặc là bắt đầu có những ngày mình off thôi chẳng hạn, không làm gì cả, thì em vẫn phải cần một cái ly cà phê đó. Nó giống như là một cái routine để bắt đầu ngày mới của em. Cà phê sữa. Và thậm chí là thì mình biết là bạn ngồi ở đâu để uống cái cốc cà phê đấy. Tất cả các fan của Tóc Tiên thì theo dõi story thì rất hay thấy cái khung cảnh đấy, đúng không? Nhưng mà thì mình muốn biết là bạn uống cà phê bao lâu? Tại vì nhá, đây cũng là một cái gọi là routine, là một chuyện, đúng không? Nó có một cái từ là từ ritual, tức là một cái nghi thức của mình. Đúng, hồi nãy thực ra em định dùng từ đó mà em quên mất. Em quên mất cái từ đó là đúng nghĩa là ritual. Đấy thì mình cũng share được cái đấy, vì là thì mình cảm giác như là đây là nơi kiểu tích tụ kiểu các cái thứ mình quan trọng mình nghĩ trong ngày. Cái đấy có đúng không? Thế thì chắc không phải là ritual. Tại vì tự nhiên em nghĩ cái từ ritual nó rất là hay. Nhưng từ khi chị giải thích cái ý nghĩa của từ ritual là nghi thức, cái tự nhiên em suy nghĩ lại, thực ra lúc đó em cũng không có nhiều nghi thức lắm. Chỉ là đơn giản tức là những cái hôm nào mà rảnh không có công việc thì đúng là em hay thích ngồi ra vườn, hít thở không khí xung quanh nhà, rồi cây cối, tại vì nhà em cây rất là nhiều, và uống một ly cà phê như vậy. Mặc dù là em uống cái loại cà phê này chắc phải mấy năm trời, một loại duy nhất thôi, và sau này thì có ở nhà thì em tự pha. Đấy, thực ra cũng không suy nghĩ gì đâu, giống là blank mind, hoàn toàn luôn. Thì em nghĩ là cái đó là, nếu mà coi là một cái ritual về nghi thức để mà tiếp nhận những cái điều mới, một cái năng lượng mới trong ngày thì cũng có thể, cũng đúng. Thế thì mình share một chút, vì cái năng lượng buổi sáng với Thùy Minh, thực ra là cái này Thùy Minh cũng học lỏm từ chị Thái Vân Linh á.
chị có share là cái buổi sáng thì là cái lúc mà mình có nhiều năng lượng nhất, nên nếu mình định rèn mình suy nghĩ về một số các kế hoạch. Hồi xưa thì mình cũng làm cái điều đấy vô thức. Mình hay có sách với có sổ với bút, mình sẽ hay ghi một số các việc mình làm trong ngày, hay là mình muốn làm, hay là nó dạng nhật ký, mình ghi vài cái suy nghĩ của mình ra. Thì cái đấy về sau nó trở thành một cái thứ, nếu mình so sánh á, nếu mà buổi chiều mà mình viết á, cảm giác cái văn phong hay là cái suy nghĩ của mình nó không có cái sự trong của buổi sáng. Đấy thì cái đấy cũng là một cái điều mà mình hay tò mò. Thế sáng nay lúc mà Tiên ngồi uống thì có nghĩ gì không, hay là không? Thực ra là sáng nay em phải em trước khi đến với lại cái buổi trò chuyện này thì em đi show, em có đi hát, và đây cũng là cái show, chia sẻ với mọi người, đây là show diễn offline đầu tiên của Tiên sau mấy tháng trời, 6 tháng dịch rồi, cho nên là rất là hồi hộp. Thì em có vừa make up với lại bạn make up, vừa uống cà phê bình thường thôi. Suy nghĩ thì đúng là cũng có suy nghĩ nhiều. Đó là sáng nay trong đầu em khi mà thức dậy là toàn những cái suy nghĩ về cái chuyện mà sản phẩm của mình vừa ra mắt thì hôm qua. Tính cái thời điểm mà mình đang ghi âm thì là ra mắt hôm qua, và là cả một cái EP mà em sẽ ra mắt trong thời gian tới đó. Thì đầu óc em mấy ngày hôm nay, cả tuần nay cũng đều chỉ nghĩ về những cái vấn đề đó thôi. Mà đúng là như chị nói là tại vì em không chắc là em có nhiều cái gọi là suy nghĩ trong cái morning ritual của em, nhưng mà em là một người rất là thích buổi sáng. Em luôn luôn làm việc buổi sáng. Tức là mặc dù em là người nghệ sĩ nhưng em đều làm việc trong giờ văn phòng, tức là giờ hành chính. em cũng chỉ cho phép nhân viên trợ lý em là, nói chung sau đó đừng nhắn tin cho em 5-6 giờ là em bắt đầu ăn uống lên giường đi ngủ rồi. Nên là mọi việc đều làm buổi sáng hết, và em thấy nó hiệu quả hơn rất là nhiều. Có điều là buổi sáng mình nhắn tin không ai trả lời. Tức gì đâu. Định hỏi. Gì đâu. Cái đấy cũng là một cái thú vị. Nhưng mà lần trước mình trò chuyện thì mình tìm ra ở Tông Tiên là cái nhịp của Tông Tiên là rất là giống một cái nghề khác. Thế nhưng mà Tiên có nhớ là từ lúc nào thì mình có cái nhịp đó không? Dậy sớm rồi đi ngủ sớm? Dạ, từ sau khi mà em lập gia đình thì hai người vẫn chưa đâu. Chắc phải nửa năm sau. Sau khi lập gia đình chắc phải nửa năm sau. Nói chung là nếu mà tính tới thì bây giờ đã tầm 1 năm rưỡi rồi là em có cái nhịp sống như vậy. Nhưng mà có một lý do không? Hay là một cái lý do cụ thể gọi là thay đổi tức thì không có, nhưng mà nó là một cái sự tự cảm nhận của em lẫn anh Hoàng, là cảm nhận là cảm thấy rằng là ok, tới cái thời điểm mình phải take care cho sức khỏe. Tại vì thực ra là cũng có nhiều cái biến cố trong gia đình liên quan tới sức khỏe rồi, cho nên là hai người đều nghĩ rằng ok, bây giờ phải bắt đầu chấn chỉnh lại cái đồng hồ sinh học. Mặc dù trước đó bọn em không phải là kiểu mà thức khuya quá hay là cái gì đâu, hay là ngủ tới 11, 12 chứ không phải vậy, nhưng mà em cảm giác rằng là khi mà dậy sớm hơn mình làm được nhiều việc hơn, và mình có thời gian cho việc tập gym, tập thể thao này nọ hơn. Đó. Nhưng mà rõ ràng hồi xưa nghệ sĩ nhỉ, là mọi người chắc là Tiên cũng biết từ cái thời đấy, tức là mọi người hay đi diễn. Thực ra show diễn nó cũng chỉ kết thúc vào lúc khoảng 11 giờ là muộn nhất, đúng không? Nhưng mà mọi người hay ăn đêm này rồi cho đến, thì mình nhớ là hồi mình làm báo học trò thì mình hay đi những cái buổi thì phần lớn vẫn còn đấy, nhưng mà mình hay bị mặc định là đấy là nghệ sĩ, và cái lịch là nghệ sĩ, tất cả mọi thứ phải sau 12 giờ thì mới là đúng rồi, trí tưởng tượng hay cái gì đó. Nhưng mà không chỉ mỗi chuyện giờ giấc, có rất là nhiều thứ hay có chữ nghệ sĩ ở trong đấy, thành một cái mark là mọi người sẽ label. là nhưng mà ngoài cái việc thời gian thì với Tiên cái điều gì khiến cho đấy cái kiểu mark nghệ sĩ đấy mà nó lại không đúng với mình, có không? Nghệ sĩ hay bị mặc định là trễ giờ, đến muộn giờ. Vâng ạ. Hôm nay các bạn nhé, Tiên đến trước nửa tiếng các bạn. Khi mà đến thì chúng tôi vẫn chưa sẵn sàng. Đó là một cái mặc định của nghệ sĩ là hay đến trễ giờ. Thường em nhớ là em gặp rất là nhiều cái gọi là sự cố, đi không đúng, nhiều kỷ niệm với cái chuyện này là bởi vì mọi người hay trừ hao. Thí dụ hẹn 10 giờ đi, mọi người hay trừ hao là tức là 10 giờ mới quay, mọi người hay trừ hao hẹn 9 giờ. Thì vì mọi người nghĩ mấy nghệ sĩ khác là tầm ok sát đi lấy đó là dụ, nhưng mà không, em đến 9 giờ thiệt. Hoặc là em đến 9 giờ kém 15. Thế là em bị cống lên, nói là tại sao mọi người không hẹn đúng giờ đi, đừng trừ hao với em. Tại vì em rất là canh thời gian. Đấy.
Thế về hình ảnh thì sao? Em có bị một cái mark là nghệ sĩ thì phải hình ảnh thế này thế kia không? Em nghĩ là, tức là trước đây tầm 3-4 năm trước là người nghệ sĩ lúc nào cũng phải lộng lẫy, chỉnh chu trên sân khấu, phải sang chảnh, phải hàng hiệu, phải những cái gì mà xa hoa nhất để mà chứng tỏ đẳng cấp. Không, thực ra bản thân em cũng chưa bao giờ bị quá into cái chuyện đó đâu. Chỉ là thí dụ như mấy cái món đồ mình thích thì mình mua thôi, chứ không phải là em cái kiểu, em không phải là cái type mà mua để bằng người ta, bằng người này người kia, hay là để mà chứng tỏ là tôi có điều kiện hay gì hết. Thì đó là cái mác mà em nghĩ là mọi người hay gán vào cho nghệ sĩ. Thế còn khi mình nghĩ đến chữ comeback chẳng hạn á, thì em có sợ bị khi mà ý là lâu mà không, cái thực ra cái của em không tính lắm, bởi vì là cái thời điểm này nó quá là đặc biệt cho, với lại nó bị dướng dịch nữa đó đấy, thì ý chị là cái chuyện dịch dã nó làm cho cái việc là đương nhiên là hầu hết là các cái công việc nó đều đi lên. Đúng rồi. Nhưng mà ví dụ những cái khoảng, chị tò mò thôi, là trong một cái khoảng nghỉ của một người nghệ sĩ á, thì em có bị cái cảm giác của việc là nếu tôi không kiểu ở ngoài kia tôi đang chạy show thì có nghĩa là tôi đang không có giá trị không? Có bị cái cảm giác? Dạ có, tức là trước đây tầm cũng một cái thời gian 2-3 năm trước đây là chắc chắn là em có, tại vì bước vào cái guồng quay này rồi á, thì mình dù muốn hay không, dù tính cách như thế nào thì mình đều có một cái suy nghĩ là nếu mà mình dừng lại là mình sẽ bị đào thải, hoặc là mình bị dậm chân tại chỗ so với lại các người bạn khác, đồng nghiệp khác của mình. Nhưng mà khi mà em tự cảm nhận và tự hiểu ra được một cái điều rằng là tự cho phép bản thân mình xả ra. Cái vấn đề xả này thì em có nói với chị trong cái đợt Have a Sip đợt trước, đó là em không cố gắng gồng lên khi mà gặp những khó khăn nữa, mà em sẽ tự buông, relax hoàn toàn luôn. Thì cái việc mà khoảng nghỉ của em như vậy, bên cạnh cái yếu tố khách quan là vì tình hình bệnh dịch, thì cái yếu tố chủ quan mà em cảm giác giống như là 2 năm nay trở lại đây em tự cho bản thân mình xả hoàn toàn, không phụ thuộc vào mạng xã hội, không phụ thuộc vào truyền thông, không phụ thuộc vào vị trí như thế nào. Tại vì em nghĩ, bản thân em nghĩ là em hay là bất kỳ nghệ sĩ nào cũng rất cần cái khoảng đó để mà reset lại hoàn toàn bản thân mình. Đấy. Nhưng mà làm sao để làm được điều đấy? Phải đến, đúng không? Thì em nghĩ cái đó là do cái mindset của mỗi người thôi. Tại vì nó không có công thức, và cũng không có bây giờ đi ra kêu một người nghệ sĩ đồng nghiệp bằng tuổi kêu ê thôi tao thấy mày không ổn, mày nghĩ đi thì chắc người ta sẽ nghĩ mình đang ganh tị hay cái gì tự nhiên đã kêu kiểu vậy. Không, cái đó là mình tự mình giác ngộ ra cái điều đó, tự mình nhận thức ra được thôi. Nhưng chị cũng có thể đặt một cái giả thuyết nhé. Và rõ ràng em, ví dụ trong cuộc đua về mặt danh tiếng, về mặt tốc độ, về mọi thứ, gần như là em cũng chạm được một cái đỉnh rồi. Nên là nó sẽ dễ để nói rằng là ok, tôi nghỉ. Kể cả Lee Hyori vào cái giây phút là bây giờ tôi về quê sống nhé, chị chỉ ví dụ là cô ấy cũng đã có cực kỳ nhiều thứ rồi. Thì chị đang muốn tò mò là liệu cũng là mình cũng phải đến một lúc mình thấy đủ thì mình mới có thể cho phép mình nghỉ không? Cái đủ ở đây là cũng là cái mindset nhá. Dạ đúng rồi. Chứ cũng tức là biết đủ là đủ. Em là người theo chủ nghĩa đó. Em là người biết đủ là đủ. Nhưng mà khi mà em nghỉ ngơi á, không phải là vì em thấy đủ hay là vì em cảm thấy là mình đã có một vị trí nào trong nghệ thuật rồi. Em nghỉ ngơi là bởi vì em biết rằng là nếu mà em cố chấp đi tiếp là em sẽ lọt hố. Bởi vì em bị cạn kiệt về sức khỏe tinh thần, cạn kiệt về sức sáng tạo. Và bản thân em luôn luôn vẫy vùng những cái chuyện là phải tìm một cái gì đó mới mẻ cho bản thân mình đó, hoặc là ít nhất là về một ekip mới chẳng hạn, hay là những cái bạn nhạc sĩ trẻ mình cộng tác mới kiểu vậy. Thì em là người không thích cái sự lặp lại bản thân quá nhiều, cho nên là muốn đi tìm tòi cái mới. Thì chính vậy mà em nghĩ lúc đó em chỉ nghĩ là nếu bây giờ em cứ cố, kiểu giống như là mình hay nói vui là cố quá là thành ngược lại đấy, kiểu vậy. Thì thay vì mình cố quá, mình gồng tới mức mà mình cảm thấy mình không ổn rồi, thì em ok chấp nhận, em lùi lại. Và lúc đó thực ra em không, năm ngoái đi, cụ thể 2020 em không lùi lại, em chuyển hướng vào một cái việc khác. Và cái việc chuyển hướng đó là nó giúp cho em refresh lại rất là nhiều luôn. Đó là năm ngoái là em dành hết hơn một nửa năm ngoái để đi đóng phim, để đi tập võ và đóng phim. Thực ra là nửa năm đâu, em bắt đầu từ tháng 6 năm 2020 cho tới tháng 4 năm nay em mới dừng cái chuyện đóng phim lại.
Và trong thời gian đó em hầu như không nhận show. Đấy, thì nó hoàn toàn reset lại cho em rất nhiều. Không, nhưng đúng là cũng là em, tại vì em có thêm một nghề đấy chứ đâu có phải ai cũng đúng không? Cũng là không, nhưng mà sẽ đặt ngược câu hỏi, tại vì cái offer đó chưa chắc có nhiều người nhận. Nhiều người chấp nhận bỏ cái chuyện đi hát đang kiếm tiền để mà nhận cái offer đó. Đúng không chị? Thì em nghĩ là vì thứ nhất là em có máu liều, thứ hai là em thích cái thử thách mới. Đấy. Phim Thanh Sói đúng không? Dạ đúng rồi. Thế vào cái thời điểm nào thì em, sau khi nghỉ, lúc nào thì mình thấy là mình nghỉ đủ này và lúc nào mình nghĩ là ok, tôi comeback đây. Đấy là 5 tháng dịch vừa rồi là em cảm thấy là ok, nghỉ đủ rồi. Đủ quá rồi. Thì như hồi nãy chị bảo là ban đầu em tính đi du lịch đó, nhưng mà rốt cuộc em nghĩ lại không được rồi. Một cái thú vị của cái EP Yêu Rồi Yêu mà em vừa ra mắt là tất cả 4 bài hát đều được thu âm trong mùa dịch, thu âm tại nhà trong mùa dịch luôn. Và ngay khi vừa nới lỏng giãn cách ra là hồi tháng 10 hả, thì là bắt đầu em cùng ekip bắt đầu quay MV. Mà nếu như mọi người, cái này nói vui đó nha mọi người, tất cả MV trong dự án này đều là MV gọi là ít set, ít dàn dựng, quay nhanh gọn. Tại vì cơ bản là phải đảm bảo yếu tố an toàn đó chị. Đấy, cho nên là chính cái khoảng nghỉ 5 tháng, nghỉ hơi quá 5 tháng vừa rồi, nó tự động nó tạo cho mình một cái boost, một cái nguồn năng lượng là thôi thúc mình là enough, phải quay lại thôi. Và tất nhiên là cái thời điểm mà chúng ta nói chuyện thì là Tiên chỉ còn 2 MV nữa hay sao ấy? Dạ đúng rồi, 2 MV. Thì mình cũng phải check lịch anh quản lý của cái Tiên là xem là cái thời điểm mình nói chuyện. Tại vì đấy, thường thì mình sẽ nói khá là sát, nhưng mà do cái dịp cuối năm nó khá đặc biệt đấy. 2 MV nhưng mà tức là EP thì đã ra hết rồi. Đúng rồi, là ngày 16 đúng không? Và có 4 ca khúc. Dạ vâng ạ. Thì có 2 cái lời giới thiệu rất ngắn gọn Tiên trước khi mà đến cuộc phỏng vấn này nói với Thùy Minh. Một là làm việc với những người trẻ, dạ, đúng không? 2 là về tình yêu. Được rồi, thế bây giờ mình sẽ tình yêu nói gì nhỉ? Thôi ý là nói gì về tình yêu nhỉ? Rồi ok ạ. Việc làm việc với người trẻ, thực ra là những cái tên như là Cây Đinh này, Hứa Kim Tuyền này, Trang này, Nam này, đấy thì toàn những bạn đấy thực ra là trẻ nhưng mà cũng đã đều rất là có tiếng, dạ, đúng không? Có tiếng. Có một cái cơ duyên nào đặc biệt không? Hay là cái cách mà em làm việc với những cái nhạc sĩ khác như thế nào? Em thường là em sẽ approach người ta. Đa phần là thí dụ như Tuyền thì em quen lâu rồi, Tuyền với Nam thì đã có câu duyên cũng lâu rồi, thì hai bạn đó thì coi như là mình tạm nói là người cũ đi. Nhưng mà Kai với lại Trang thì lại mới hoàn toàn. Kai thì cái bài mà em ra với Kai là cũng là cái bài mà vừa ra mắt MV đó, là bài Mình Yêu Đến Đây Thôi. Thì bài đó là nó có một cái câu chuyện rất là thú vị đằng sau, đó là trong một lần em đi Đà Lạt và đang thất tình. Em tự nói luôn. Chứ chưa nói gì. Em hay tự nói. Trong một lần Đà Lạt và đang trong một khoảnh khắc thất tình thì em có nghe. Này, nhưng mà thất tình với... Thôi bây giờ tự nhiên bây giờ đã có người mới rồi, chị còn bắt em kể lại chuyện người xưa. Nhưng mà thất tình với người khác nhưng không phải người này thì cái gì nó bí ẩn nó mới tạo được cái sự tò mò chị. Nó mới tạo cảm xúc. Chị nghĩ chị không cần hỏi, đến một lúc chị sẽ không nói gì em tự nói ra hết được rồi. Thì đại là trong một giây phút thất tình nào đó thì em có vô tình mà đang ở Đà Lạt nữa nha chị có cảm giác ở Đà Lạt trước mặt mình là đồi núi mà lạnh ơi là lạnh. Thì nghe cái demo mà nghe lén nha mọi người, cái này là tại vì do bạn của Kai cho nghe. Thì gần như là tức là nước mắt tuôn rơi luôn, cái là cảm xúc nó mạnh tới mức như vậy. Thế là em phải năn nỉ Kai, đúng tự là năn nỉ luôn. Em năn nỉ mấy tháng, tại vì ban đầu Kai không chịu bán bài này, Kai muốn bạn ấy sẽ hát. Năn nỉ hoài rốt cuộc Kai cũng xui lòng mà cho em hát, cho em ok đồng ý cho em hát bài này. Đó là bài của Kai. Còn Trang á là qua Tiên. Mặc dù là em biết Trang và nghe nhạc của Trang từ trước đó và rất là thích âm nhạc của Trang rồi, nhưng mà thích thôi, nhưng mà không nghĩ là mình hợp với lại cái style đó. Thì cũng đợt dịch thì Tiên này bảo là chị ơi chị cần nhạc không, em thấy Trang đang có mấy vừa mới bla bla, để kết nối hai chị em lại. Thì lại đúng cái bài Từ Những Thói Quen, và cái bài đó cũng là cái bài mà Trang viết trên Đà Lạt luôn. Trang đi gọi là cái gì nhỉ, bootcamp hay cái gì đó trên Đà Lạt, thì bạn ấy về viết bài đó đấy. Cho nên là em nghĩ là vì một cái mối cơ duyên nào đó mà 4 bài hát, 4 nhạc sĩ kết nối với em trong cái EP này. Và đều liên quan đến Đà Lạt. Bài còn lại cũng là Đà Lạt nữa vậy. Wow.
Cho nên là em có tới 2 MV của ở Đà Lạt vậy đó. Nhưng em với Đà Lạt có cái gì ngoài việc em đám cưới Đà Lạt, em có nhà Đà Lạt này thì ý là em có một cái Không ạ, em chỉ nghĩ em nghĩ là riêng cái này em cảm thấy em được hòa nhập với lại Gen Z đó chị. Là được mê Đà Lạt chỉ đơn thuần là vì Đà Lạt thôi, chứ không có một cái connection nào về máu mủ hay cái gì đó. Không, nhưng mà Đà Lạt thì ai mà chả mê, chị cứ nói tạm như vậy. Chị cũng là một người mà chị rất nó như một cái rehab station mỗi lần. Và mọi người sẽ thấy rất là rõ nhé. Thực ra mình bay máy bay thì mình không nhận thấy cái sự khác biệt lắm. Nhưng mà nếu mà mình đi xe mình sẽ thấy nó như ở một cái thì ngoài cái việc nó là độ cao, nhưng nó đúng là lạc sang một cái tầng khí quyển khác á. Mình cái tâm thế của mình, mọi thứ nó giãn ra. Mà mình thử cái chiều ngược lại nhá, là mình đi từ Đà Lạt xuống mình cũng đến về thành phố mình bị thít lại như này. Yes. Nhưng mà đấy thì nên là chị nghĩ là kiểu why not, đúng không? Có một cái nơi đẹp đẽ như thế. Thế em không có em là người có bao giờ bị trục trặc khi làm việc với người khác không? Cũng có chứ chị, cũng có. Nhưng mà với các bạn trẻ thì như thế này thì khá là ổn ấy gì? Vâng ạ, các bạn trẻ thì em nghĩ rằng là tại vì thực ra cũng có những trục trặc, cho nên em cũng có rút kinh nghiệm cho bản thân mình. Đó là khi mà làm việc với lại bất kỳ ai, nhạc sĩ, nghệ sĩ nào á, thì mình phải lắng nghe họ. Ngoài cái chuyện mình tôn trọng và mình cần họ thực sự thì mình phải lắng nghe họ. Ví dụ như họ sẽ có những góp ý là em thấy chị Tiên thu chỗ này, như Trang chẳng hạn, Trang sẽ nói là chị nên thu chỗ này như thế nào. Sau rồi em cũng sẽ follow cái góp ý của bạn ấy, nhưng mà sau đó em sẽ feedback lại, em nói là cái này không hợp chị lắm, kiểu vậy. Thì các bạn đều làm việc rất là văn minh trên tinh thần là lắng nghe hai bên luôn. Cho nên là em rất là, nhưng đây thì chắc là em cũng nhân tiện have a sip gọi là gửi lời là rất là cảm ơn 4 bạn trẻ đã đồng hành với em hết mình và cho em cái cơ hội. Đối với em là cơ hội, tại vì thường nhá, đối với những ca sĩ ở tuổi của em, ở vị trí của em á, nghe hơi ghê quá ha, nghe 40 quá ta. Nhưng mà em buộc phải nói. Thế à? Em không, tức là cái việc mà chọn đối tác làm việc với mình nó cũng sẽ bị hạn chế hơn. Không phải là hạn chế về đối tác, mà phải hạn chế về cái tư duy, nó phải có cái sự tương đồng thì mới dễ làm việc được đấy. Cho nên là em rất là vui khi mà 4 bạn đều rất là tương đồng với mình. Em nói cứ như là em đã rất là, ý là em gặp rất là nhiều vất vả để hòa nhập á, đúng không? Có không? Tại vì trong hình ảnh em rất là trẻ trung. Không được. Thì không, nhưng mà trước đây em có gặp các vấn đề khi mà làm việc không? Hay là như thế nào không? Hay trước đây á, có chị, có một cái thời gian mà em cảm thấy rất là khó để đi tìm đối tác, cái người mà thực sự hiểu mình có cái thế mạnh gì, điểm yếu gì và viết cho mình những cái bài riêng. Em có gặp. Thì mất mãi, nếu mà tính từ lúc mà về Việt Nam tới giờ thì cũng chắc phải 2 năm trở lại đây em mới bắt đầu có được một cái ekip nhạc sĩ trẻ viết bài hợp với mình. Và em sống cùng với một người chuyên làm nhạc. Nhưng mà không. Thôi chị, của nhà. Nhưng mà rõ ràng là bọn em cũng đã từng làm việc, đúng không? Nhưng mà lúc làm việc đó là làm việc trong gọi là no choice, no other option. Tại vì trong cuộc thi mà chị thì bắt buộc phải làm việc với đối tác của mình thôi. Còn nếu mà không, nhưng mà cái đấy cũng là một thứ. Tại vì chị hiểu là style rất là khác nhau. Nhưng mà Hoàng Toliver cũng là một người mà chị nghĩ là biến hóa được. Thì chị đã không hiểu là tại sao mà. Thì như em vừa nói với chị đó là gọi là bụt nhà không thiên đó. Nhưng ý là do Hoàng không thích em hay em không thích Hoàng nào? Em cũng không biết nữa. Không, tức là mỗi lần mà em mà muốn anh Hoàng làm nhạc cho em thì em phải dùng chiêu khá là nhiều công thức ABCD, step, gạch đầu dòng này nọ thì mới đi đến được cái bước cuối cùng là ok để làm nhạc cho kiểu. Tức là em có thật không thật, ví dụ như chị biết những cặp vợ chồng khác như là anh Hồi Anh với lại Lương Gia, đúng không? Thì rất là dễ, tức là kiểu đâu em nghe chị Giang kể là chị thu âm với anh ấy, chị Giang thu âm chung. Cũng vất vả thế à? Thế ở bên ngoài cũng nhưng mà tức là anh, tại vì cơ bản là vì nhạc của anh Hồi Anh với lại chị Giang là có sự tương đồng, còn em với lại anh Hoàng thì gọi là tương đồng thì cũng không đúng đâu, nhưng mà cơ bản là vì em không muốn bị phụ thuộc quá nhiều vào anh Hoàng. Không, thiệt, cái này nói thiệt. Nhất là em không muốn bị phụ thuộc vào anh ấy, cho nên là chẳng đặng đừng lắm mới nhờ. Còn để mà nói về một cái sản phẩm âm nhạc mà có sự kết hợp chính thức của em với anh Hoàng thì chắc phải khán giả phải đợi thêm một thời gian. Tạm thời là chưa.
nhưng mà bọn em cũng lạ phết đấy, đúng Sao? không? Ý là không, tất nhiên chị hiểu là ok tình thế nó là như vậy và đấy là fact, nhưng mà người ta cũng khi mà mình nghĩ là ở gần nhà rồi các thứ, mình cũng hay nghĩ đến những cái việc mà mình có thể làm chung và không phải và nhưng mà làm chung cái khác à? Không phải. Dạ vâng, không phải dự án này thôi. Có nhưng mà ý là nó sẽ mất thời gian hơn chị. Kiểu chị hiểu cái cảm giác mà ví dụ như là mình làm với lại 4 bạn trẻ, thứ nhất là mấy bạn nhỏ hơn mình cho nên là mình có một cái oai khác nữa, mình dễ kêu ê làm cho chị đi kiểu này nọ. Nhưng mà ví dụ như anh Hoàng thì em phải có cắt gạch đầu dòng mới đi được đến kết quả cuối cùng. Ok, interesting. Chị rất là xin lỗi với Hoàng, nhưng mà lần nào chị cũng bị mình cũng không, mình ngồi mình hay bị hỏi về một cái người mà không có mặt ở đây. Thôi được rồi, thôi chị hiểu vấn đề là tại sao em đi làm với các bạn trẻ. Nhưng mà khi mà Tiên cứ rạch ròi giữa việc là trẻ với lại có tuổi gì đấy, thì chị không hiểu là mindset của em có nghĩ đến cái khoảng là, tức là em có nghĩ đến việc là đến một lúc thì mọi thứ nó sẽ không như cũ nữa, hay là theo kiểu em hay nói là bây giờ mình cũng, cái sự lựa chọn của mình nó ít đi. Chị tưởng là với một nghệ sĩ mà nổi tiếng thì không phải là sự lựa chọn ít đi, hạn chế ở đây em nói là đúng hơn là chọn lọc hơn chứ không phải là ít đi. Tức là thấy ít người hợp với mình hơn. Dạ đúng rồi, kiểu như vậy. Tại vì cái tuổi ở đây em nói là nói vui, nghe có vẻ hơi bị rạch ròi quá, nhưng thực ra không phải, ý em cũng không hẳn là về tuổi tác đâu, vì mọi người mà chơi với em đều biết là em không tuổi. Em rất là nhí nhố. Nhưng mà ý là em chỉ ví dụ cụ thể nhé. Như hiện giờ, như một người phụ nữ 30 tuổi đi, khi hát cái lời bài hát nó phải khác. Với lại em không thể nào hát những lời như kiểu Amy được. Nó rất là cư xử làm nghĩa không đúng. Em phải có một cái độ sâu hơn trong lời bài hát. Ngay cả làm MV cũng vậy. MV mình sẽ có nhiều cái ẩn dụ, ẩn ý hơn trong một cái tác phẩm âm nhạc của mình, kiểu ok. Nhưng cái đấy cũng là một cái mà em ý là nó có một cái quy luật nào không, hay là nó đơn giản là đến một cái lúc mình sẽ phải tạo một cái hình ảnh kiểu như vậy? Không có quy luật gì đâu chị ạ. Tại vì tự như em nói là em tự cảm thấy rằng em phải có, thứ nhất là cái độ tuổi nó cộng thêm là cái việc mình phải có trách nhiệm nhiều hơn trong một cái tác phẩm âm nhạc của mình. Như chị nói là như ở vị trí của em hiện giờ thì thích dừng thì dừng, không có cần phải đắn đo gì. Nhưng mà không phải đâu, em nghĩ là vì ở cái vị trí này cho nên là càng phải rất là có trách nhiệm với sản phẩm mình ra mắt. Mình không chỉ đơn thuần là mình trách nhiệm với cái nghề của mình, mà mình còn trách nhiệm cho thế hệ đằng sau, các em đằng sau nữa. Người ta bây giờ các em nhìn vào bảo là trời, chị lớn mà ra mắt sản phẩm không chỉnh chu chẳng hạn như vậy, thì bản thân em là sẽ không làm được cái chuyện đó. Đấy. Nghe cái điều này chị cảm thấy rất là cảm ơn Tiên. Rồi thế mình sẽ nói đến một cái ý thứ hai của Tiên trong phần gì nhỉ? Tức là EP là tên là yêu rồi yêu. Wow, tại sao? Cái này là 3 lần yêu ở trong đấy đúng không? Không ạ. Cái tên EP này là em cũng cảm ơn một bạn trong team media là người nghĩ ra. Ban đầu em nghĩ ra tên khác, nhưng mà sau đó sau khi bạn ấy nghe 4 bài thì bạn ấy có cái gợi ý này. Tại vì ở 4 bài này á, đúng là nó theo một cái đường dây câu chuyện tình cảm, từ một bài vui tới bắt đầu tình cảm nó có hơi trục trặc lấn cấn, tới cái lúc mà mình yêu đến đây thôi là thôi ngưng, và em đã có người mới là cái chặng đường cuối cùng. Đấy, cái chu kỳ của em ban đầu là như vậy. Nhưng mà sau khi bạn ấy nghe thì bạn ấy cảm thấy nào là, thí dụ như bất kỳ khán giả nào cũng sẽ tìm thấy mình ở một trong 4 giai đoạn đó. Và họ có thể gọi là xào xáo cái giai đoạn, không nhất thiết phải theo đúng một cái đường dây. Đấy, thì nó giống như kiểu mà mình hay nhặt lá yêu không yêu, yêu không yêu kiểu thì tụi em mới đổi lại thành là yêu rồi yêu. Mình có thể đọc hoặc là yêu, hoặc là yêu rồi yêu kiểu như vậy. Đấy, nó là cái một cái ý mà em rất là thích từ bạn team media. Thế có 3 điều gì về tình yêu mà em sẽ kể cho khán giả nếu mà người ta nghe cái EP này? 3 điều nhiều thế. Thì tôi được rồi, nói lần lượt. Cứ nói đến đâu mình biết đến đấy. Thực ra nha, câu chuyện chung đây cũng là cái câu hỏi mà team media của em khi mà họ làm họ cũng muốn hỏi em. Okay. Hỏi em muốn nói gì qua cái EP này, hay là ngụ ý gì. Thì em chỉ nghĩ là đơn giản là có lẽ là tình yêu đối với em ở cái thời điểm này á, nó giống như là một sự trưởng thành. Và cả cái EP này nó là một cái sự ẩn ý sâu xa, đó là cái việc mà
chấp nhận ở đây không phải là cam chịu nha chị. Chấp nhận ở đây không phải là ok thôi tình yêu đến em không mong đợi gì, không phải vậy. Chấp nhận ở đây là chấp nhận mọi cái stage, mọi cái step có thể xảy ra, mọi cái biến cố có thể xảy ra trong một mối tình. Chấp nhận để trưởng thành hơn, chứ không phải là cứ giằng xé hay là giằng vặt trong một mối tình, hay là làm khổ nhau trong một mối quan hệ mà không thể nào đi đến đường cùng được, kiểu như vậy đấy. Thì cái đó là cái mà em thấy đó là một cái tình yêu nó trưởng thành hơn của người phụ nữ. Nhưng mà người ta sẽ nhìn thấy khi mà em làm, tại vì chị biết những dự án công việc nó sẽ như thế này nhá. Là nó sẽ tất nhiên nó phải là một cái concept gì đấy mình muốn mang đến này. Nó phải là phục vụ cho một cái hành trình làm âm nhạc của mình, nhưng mà chắc chắn nó sẽ luôn ẩn giấu cái phần của mình ở bên trong đấy. Có không? Sao lại ý chị là chị đang không phải em đang suy nghĩ là có ẩn giấu gì không? Thì không thì đây cũng có thể là một cái mặc định mà giống như ban đầu chị hỏi em về mặc định về nghệ sĩ đi đấy. Thì chị nghe cái này chị sẽ đoán, chị nghe 4 cái bài này nhá, thì chị sẽ nghĩ là Tiên nó như nào mà nó lại hát, ví dụ chị sẽ đây cũng là một mặc định. Không, nhưng mà em sẽ nói rộng ra nha, đây là một mặc định của mọi người dành cho một người phụ nữ đã lập gia đình đấy, là sẽ không có được những cảm xúc như vậy trong tình yêu. Nhưng mà đối với em nha, em lại thấy một cái điều rất là ngược lại luôn á, là khi mà em lập gia đình á, khi mà em trong cuộc sống hôn nhân á, thì em cảm thấy về thứ nhất là mindset của em trưởng thành rất là nhiều luôn nha, về công việc, về sự nghiệp, về cả việc nhìn nhận một mối quan hệ tình cảm bất kỳ. Mindset em trưởng thành hơn rất nhiều. Và khi mà em hát những cái bài hát mà ballad buồn hay là tâm trạng á, em feel được nhiều hơn, em cảm được nhiều hơn lúc trước đây luôn. Thì em có cảm giác là em không biết là có phải là bởi vì cái sự yên bình vững chãi ở hậu phương nó cho mình một cái tâm lý rất là thoải mái khi đứng trước micro để mà hát về nỗi lòng của những người khác. Thì em nghĩ là vậy. Cho nên là thực ra là khi mà cái đây 3-4 năm em thu bài, em thu âm bài Có Ai Thương Em Như Anh, hoặc là Em Không Là Nhất, em rất là stress luôn. Em stress lắm. Tại vì em không biết làm sao để truyền tải cảm xúc của mình qua bài hát và để chạm đến khán giả. Nhưng mà khi em làm cái EP này em thoải mái cực kỳ. Em rất là thoải mái luôn á. Mặc dù em hát bài buồn nhưng mà em hát như kể chuyện kiểu như vậy. Đấy. Cái đây cũng hay nhở. Thế là do là nó giống, chị chỉ nghĩ thôi, là nó giống như là khi mình đứng trong một cái việc gì đấy ấy, thì nó rất là khó với mình, nhưng khi mình bước ra ngoài và mình nhìn nó ấy, kiểu thì nó thì nó em sẽ nghĩ là như vậy. Đấy. Nó sẽ kiểu sẽ... giống như là mấy bạn mà thôi bây giờ mình nói một cách hơi gọi là bình dân tí xíu, nhưng mà mấy đứa mà trong tình yêu thường là nó bị blind lắm, bị ngu lắm. Còn mấy đứa bên ngoài nó mới tỉnh táo để nó thì em là mấy đứa bên ngoài đó. Không, với lại kể cả chính bản thân chị cũng hay bị lặp lại điều này, nhưng mà giống như là chính bản thân mình lúc mình ở trong đấy mình rất là vật vã, nhưng khi mình bước ra mình nhìn lại mình bảo có gì đâu mà mình mất rất nhiều thời gian trong đó thì chị nghĩ này, cái này nó chỉ không phải mỗi tình yêu, có rất là nhiều thứ mà ở trong nó chỉ là, thực ra nó rất là quan trọng cái góc nhìn ấy. Nhưng mà chị không định dán nhãn em cái việc là có phụ nữ có gia đình mà vẫn nói về em yêu. Tự dán Mà chị chỉ đang nghĩ như này khi mà chị nghe những cái bài này thì chị sẽ tự hỏi là Tóc Tiên là một người mà khi yêu thì như thế nào? Khi yêu hả? Chị có lời đồn về em nhá. Chị chết rồi, bị bóc phốt rồi mọi người. Ok, em mời chị. Không, như mọi người hay nói là em cũng là một kiểu khi mà yêu kiểu siêu crazy ấy. Đúng rồi. Không thể nào mà ai yêu mà tỉnh táo được. Em chưa thấy ai mà yêu mà tỉnh công nhận. Nếu mà yêu tỉnh táo là chắc là maybe là kiểu vui thôi, hoặc là không đủ crazy là chắc chắn chị. Mà thứ nhất là vì bản tính em vốn đã là một đứa rất là crazy rồi, cũng không được bình thường cho lắm rồi. Nhưng mà chính vì như chị nói đó, nhưng chính vì cái khoảng thời gian có thời gian mình crazy như vậy, khi mà mình bước ra rồi thì mình mới thấy là kinh khủng. Mình kinh khủng chứ không phải người ta kinh khủng. Thì mới trưởng thành và mới được như ngày hôm nay đó, mới tỉnh táo được như ngày nay. Giờ em nghĩ là giờ em lý trí hơn nhiều so với ngày xưa. Thôi thế kể về thời xưa đi, 100 năm trước đi, là lúc mà điều điên rồ nhất có thể làm cho tình yêu là gì?
Chân thật nhá. Nhiều quá chị, chứ không phải gì hết trơn. Để em suy nghĩ. Điên rồ nhất hả? Để em suy nghĩ coi. Cái điều này từ từ để em nhớ. Không, tức là ôi, nghe cái này hơi nghe ghê quá, nhưng mà thôi. Cái gì nghĩ là em tự thấy ghê luôn á. Tức là lúc đó ngày xưa em có gọi là tình cảm với lại một cái người đó, nhưng mà nó không đi đến đâu hết. Nhưng mà em lại bị lún vào đó quá nhiều luôn. Tức là kiểu vậy, như mình quen người ta có vài tháng thôi, nhưng mà cái đầu em, cái trí não của em, tư duy của em nó giống như kiểu bị tẩy não kiểu vậy, như bị brainwash đó chị. Nên em tự bản thân em lún vào nó quá sâu tới mức mà em đi stalk người ta luôn, mặc dù chia tay rồi. Không, stalk nghe hơi nặng, như đại lại là cứ nhưng chính là stalk đấy. Nhưng không đứng trước cửa thôi. Không. Ôi trời ơi, thế là stalk rồi. Thế không làm gì hết, mọi người yên tâm là không làm gì hết. Nghe ghê quá nhỉ. Không, chị nghĩ là bình thường. Nhưng mà mọi người sẽ thêm một cái dán nhãn này. Một cô gái đẹp như em nhá. Yeah. Đúng không? Rất là dễ có được tình yêu. Vâng. Và mọi người sẽ cần em chứ em không cần ai. Đúng không? Nhưng mà hình ảnh của em nó cũng tạo ra một cái thì đúng rồi chị. Nhưng mà em không biết, nhưng mà tức là em đều được nói label về cái chuyện đó. Nhưng mà em không phải là một người, đối với em nghĩ em không phải là một người hào hoa phong gì đâu. Tức là tại vì em thấy những người xung quanh em ôi quá trời người theo đuổi luôn. Ngay cả từ hồi lúc em đi học như vậy, cấp 3 em cũng ít người, hầu như không có. Nhưng mà em nổi tiếng từ cấp 3 đúng không? Em nổi tiếng từ bé. Từ bé. Nhưng mà nổi tiếng thôi, nhưng mà kiểu vậy như thích, hoặc là maybe họ thấy mình khá là khó với, xa vời hay cái gì đó. Đúng rồi. Với lại chắc là như vậy, cho nên đúng như chị nói là người ta thấy mình mạnh mẽ quá, tough quá, cứng rắn quá, cho nên là người ta không, giống như tự loại mình ra khỏi. Cho nên cho đến khi em gặp đúng đối. Đúng không chị? Cái này là chị cũng vậy thôi. chị cũng vậy thôi. Nhưng có bao giờ em trong suốt cái thời đó em khổ đấy, tức là đấy, cái vỏ là một sự mạnh mẽ. Dạ đúng rồi. Và cái bệnh là bệnh ách khu. Chính vì cái vỏ mạnh mẽ cho nên là bên trong nó mới bị crazy như vậy chị. Nó mới mềm nhũn như vậy đấy. Chị thấy sầu riêng không? Bên ngoài rất là mạnh mẽ gai góc, mà bên trong hả? Mềm nhũn. Rồi. Thế xong đến bây giờ thì cái tình yêu nó sang giai đoạn khác. Nhưng mà rồi vẫn quay lại chuyện cũ đi. Vâng. Tại vì chuyện bình tĩnh ấy nó không được vui. Đúng rồi. Ok. Cái này nhá, là lúc trước là đây là đã hơi nói một tí rồi này. Tại vì trong một cái chi tiết, nhiều bạn nữ thích cái chi tiết trong cái phim Hometown Cha Cha Cha, nhân vật nữ chính say rượu đó, thì mình cũng gọi là stalk nhá, story của Tóc Tiên là share lại, và hình như là có xem lại lần 2 cái gì đấy nữa đấy. Xem lại lần 2. Nên là mình có hỏi ngay khi đến đây là có phải em cũng giống như thế không? Thực ra thì cái hình ảnh đấy cũng nhiều cô gái. Đúng rồi. Nhưng mà em nghĩ là đúng là cũng giống em. Nếu như mà thí dụ em không theo nghề nghệ sĩ thì em cũng thì em cũng là làm về bên ngành y đó. Đấy, chị không làm nha khoa thôi. Đấy, và cũng là một cái cô gái có rất là nhiều nguyên tắc xung quanh mình. Cũng học giỏi ngay từ bé, và có những cái standard, những cái tiêu chuẩn về cái người bạn đời kiểu như vậy. Còn cái khoảnh khắc chị nhắc tới là khoảnh khắc mà say đủ. Là có say thật, em có say thật đúng không? Em là người tủ lượng không tốt, không cao. Em là tầm 1 lon bia thôi là đã đủ gọi là làm chủ thiên hà rồi. Cho nên là mọi người rất là sợ mỗi khi mà em vui quá đó chị. Thì đúng là khi mà em xem cái cảnh mà diễn viên chính, nữ chính mà say xỉn bên bờ biển thì rất là giống em tầm 2016. Đâu 2015. Đó cũng là em, đúng rồi, em cũng có một trận như vậy ở Nha Trang chị. Và em cũng có một đối tượng đấy đúng không? Không, nhưng mà lúc đó là chỉ là vẫn còn đang là partner trong công việc thôi, chứ chưa có chưa thích á. Chưa, tại vì cái lúc đó là lúc em say là còn đi cùng với lại mấy bạn trong team make up nữa cơ, và anh quản lý em nữa cơ.
thì cái lúc em say đó là dã man lắm mọi người. Em cũng đã chia sẻ trên story rồi chứ không phải không có giấu giếm gì. Thì là em đi chân đất từ cái club, cái Selling Club, không biết chị ở Nha Trang. Có. Em đi bộ từ đó đi về khách sạn. Thì trên đường đi của em cứ gặp cái cây nào là em bắt nó phải đi qua chỗ khác. Em chỉ nó, em bắt nó đi qua chỗ khác. Tại sao tránh đường em? Xong rồi hôm đó em nhớ còn có anh Bobby photographer nữa cơ. Xong rồi nửa đường thì em sẽ quẹo vào bờ biển, quẹo đi ra bờ biển, phía bờ biển. Em nằm trên bãi cát và em hóa thân thành nàng tiên cá. rồi em không cần kể điều điên rồ nhất tôi có thể làm nữa vì thì nó cũng đã, chị thấy bình thường là em đã không bình thường rồi. Em còn thêm một giai thoại đó là sau khi đi về khách sạn thì em còn ngồi leo ngay cái cửa sổ và ngồi vắt chân ngay cửa sổ trong tình trạng đang hơi say đấy. Nhưng mà lúc đấy là thế lúc nào em với Hoàng yêu nhau? Từ sau đấy à? Hay là như thế nào? Cũng phải có chắc là cũng có, phải góp phần, cũng có tình cảm lúc đó, nhưng mà cụ thể thì không biết. Nhưng mà vụ say để phải góp phần chắc thế. Cho nên là sau này anh Hoàng sợ em say lắm. Mỗi lần mà em bảo em uống là bắt đầu quay ra nhìn. Hôm nào Hoàng có lên lại nói về Hoàng, trời ơi. Thôi không nói nữa nhá. Chị ơi cho em xin với, cái này ngon quá. Em uống hết ly rồi. Khi em nhắc đến cái việc là em bắt đầu phải nghĩ đến việc rằng lứa sau của tôi là ai. Chị sẽ hỏi một chút về lứa trước của em. Cái hình ảnh như thế nào nhỉ? Mọi người đều nhìn thấy có một cái bước ngoặt của Tóc Tiên về hình ảnh, đúng không? Từ lúc em, rõ ràng em ở bên Paris by Night là em cũng bắt đầu cái việc thay đổi cái hình ảnh đó. Em vẫn luôn nghĩ là đấy là một cái hình ảnh, ví dụ nếu em được làm lại chẳng hạn, em có làm cái gì khác đi trong sự nghiệp của em không? Thực ra là em chưa bao giờ nghĩ tới cái chuyện đó để mà có một câu trả lời. Tại vì em luôn là người tin vào cái chuyện, thứ nhất là em tin vào hiện tại, em không quá là đào sâu vào quá khứ mình đã từng làm gì. Thứ nhất em tin hiện tại, thứ hai là em sẽ là người không bao giờ hối hận hay là tiếc tại sao trong quá khứ mình không làm này làm kia. Đấy, cho nên là, và em tin là tất cả những chuyện xảy ra trong cuộc đời mình đều có lý do và đều đi theo một quy tắc nào đó, một quy luật nào đó. Đấy, cho nên là nếu mà có quay lại thì em vẫn sẽ như thế. Mọi người cũng hay nói là người ta hay sẽ xếp, đấy cũng là một kiểu dán nhãn khác. Một nghệ sĩ gợi cảm, một nữ ca sĩ gợi cảm, đúng không? Cùng thời của em là có ai không ta? Tức là trước đó thì mọi người sẽ hay nhắc đến Hồ Ngọc Hà. Dạ vâng, chị Hà. Như em thì vẫn là chị Đông Nhi, rồi chị Hoàng Thùy Linh, hay là đấy, rất là nhiều nghệ sĩ nữ. Gần đây thì mọi người nhắc đến là kiểu equal, tức là cái nghệ sĩ nữ có một cái sẽ đến lúc người ta, chị nghĩ cũng hơi theo trend. Bản thân chị ấy, thực ra phụ nữ mạnh mẽ hay là làm cái đối trọng quan trọng từ trước đến nay thì nó luôn tồn tại. Thế nhưng mà truyền thông thì sẽ chọn một vài năm để tung hô phụ nữ. Nhìn tóc của em tự dưng chị nghĩ đến kiểu Black Widow, đến kiểu tức là các cái, đúng không? Em sẽ thấy là các cái anh hùng á, gần đây người ta bắt đầu mới làm phim về các nữ anh hùng đó, thì chị không biết là bản thân Tiên em có phải nghĩ nhiều đến chuyện mình là phụ nữ, hay là em nghĩ em là em, chị hay không, em không có nghĩ chuyện em là phụ nữ. Tại vì không, ý là tức là em rất là thích thú khi em có đặc quyền là một người phụ nữ, em rất enjoy chuyện đó. Nhưng mà để mà nghĩ rằng là vì tôi là phụ nữ nên tôi sẽ được cái này cái kia, hay là thì em lại hoàn toàn hầu như không có chuyện đó. Có thể là do cái lúc mà em ở Mỹ á, trong cái khoảng thời gian 6 năm em sinh hoạt văn nghệ ở Mỹ, nó là tạo cho em cái tính tự lập, tạo cho em cái tính tự chủ rất là và tự giác rất là nhiều. Và cái điều đó nó khiến em tự chủ trong cuộc sống của mình, và em là em thôi chứ không phải là vì em là phụ nữ. Mặc dù là cái việc mà raise cái awareness về cái chuyện woman power hay là bình đẳng giới này nọ thì mình biết là nó rất là tốt, nhưng mà tại vì đôi khi nhá, em nghĩ nha, đôi khi nó đang bị, như chị nói là người ta sẽ chọn vài năm để raise cái chuyện đó lên, nhưng đôi khi nó hơi bị biến tướng, hay là nó hơi bị quá đà một chút xíu về trong cái chuyện mà nữ quyền đó.
Đúng, vậy cái gì nó cũng sẽ có cái mặt trái của dạ, nó. Đúng rồi. Chị muốn dùng một cái ví dụ. Chị cũng muốn chị không phải là người thích ở những cái podcast như này thì chị không muốn debate theo tính là chị không muốn gây khó khăn cho em. Chị giống mọi người hay bị, khi mà chị hỏi thì mọi người hay nghĩ sợ là chị hay đôi co hay là hay muốn đấy, nhưng mà chị chỉ đang rất là tò mò. Cái bạn Billie Eilish cái lúc mà bạn ấy mới xuất hiện thì bạn ấy ăn mặc rất là unisex, vì bạn ấy bảo là bạn ấy không muốn mọi người chú ý vào cái việc là tôi là phụ nữ và tôi trông cái hình ảnh người ta phụ nữ như thế này, đúng không? Xong rồi đến một lúc thì tự dưng người ta trưởng thành và người ta thấy là người ta cần trông sexy. Chị chỉ ví dụ như vậy. Thì khi với một cái dán nhãn nữa là một cái nghệ sĩ nữ gợi cảm, thì có bao giờ em có bao giờ nghĩ rằng nếu tôi không gợi cảm thì như thế nào không? Ở một cái thị trường như là Việt Nam. Em nghĩ rằng là trả lời câu hỏi của chị thì em chưa bao giờ em chưa nghĩ tới cái chuyện là nếu em không gợi cảm thì như thế nào. Nhưng mà chỉ có một điều em biết chắc chắn là thứ nhất là trong cái ngành nghề nghệ thuật này, đối với ca sĩ thì đúng là việc mà có ngoại hình, có cái sự quyến rũ nhất định thì nó sẽ là một lợi thế rất là lớn. Nhưng cái sự gợi cảm hay là quyến rũ mọi người đang dán nhãn ở cái chuyện quần áo người ta mặc như thế nào, chứ nó không có nằm ở cái chuyện là cô ấy mang lại cái cảm giác gợi cảm cái cho thần bạn. thái. Thì em nghĩ rằng là em đủ tự tin để biết rằng là em không cần mặc đồ gợi cảm, em vẫn có được cái đó. Thì nó phải là in your blood, nó phải trong máu chị. Rõ ràng là thí dụ như mọi người xem cái EP vừa rồi của em là em hầu như là hạn chế tối đa đồ quá sexy gợi cảm, tại vì em biết cái đó là cái label mọi người dành cho mình. Nhưng mà em vẫn, thực ra lúc mà đi quay MV và làm chụp cover thì tụi em có một cái debate trong nhóm team media, mọi người bảo là Tiên nhuộm tóc đen lại đi, tại vì mọi người sẽ nghĩ tóc đen là sẽ nhung mì. Nhưng em mới bảo là không ạ, cái đó nó không. Thứ nhất là nếu mà em nhuộm tóc đen lại thì em sẽ bị khá là giống với những sản phẩm ra mắt cùng thời điểm. Thứ hai là vì cái chuyện màu tóc nó không có nói lên cái chuyện là cô ấy có nhu mì hay là có như thế nào không, có gợi cảm hay là như thế nào không. Đấy thì em debate để em giữ lại cái đó của em, bởi vì trong cái thời điểm này em cảm thấy là em thích em phù hợp cái màu đỏ này, nó tạo mood cho em, kiểu vậy. Chị cũng nhìn thấy cái hình mặc áo dài, chị thấy kiểu không chị thấy rất đẹp ấy. Mà em bản thân em khi mà mặc áo dài em tự cảm thấy rất là sexy luôn, rất là quyến rũ luôn á. Đúng rồi, tại vì mọi thứ nhiều khi mình cũng không cố tình là mình phải nói về một cái chủ đề với một khách mời, nhưng mà nhiều khi nó sẽ dội vào như thế. Cái chuyện dán nhãn, cái chuyện là trông hình thức như thế nào. Thực ra một lần chị cũng hay chia sẻ là mình cũng hay nghĩ là mình 30 mấy tuổi rồi, mình làm podcast, những khách mời của mình cũng rất là chỉn chu, tại sao mình lại phải nhuộm cái tóc màu này, ví dụ. Tức là mình sẽ hay bị như thế. Nhưng mà đúng là tiếp theo mình sẽ nghĩ là tại sao cái màu tóc nó lại quyết định tôi là ai. Tại sao cái việc là trang phục tôi mặc cái gì thì lại cái đấy nó chỉ là phụ thôi. Thì trong cái lứa tiếp theo, các nghệ sĩ nữ tiếp theo thì bắt đầu chị thấy có một sự thay đổi. Thì em có ví dụ những bạn mới như bạn Tờ Linh. Ôi mấy bạn trẻ em thấy bây giờ còn bạo hơn tụi em. Đấy đúng không? Và chị thấy thì em có nghĩ là cái điều gì nó tạo ra cái sự khác biệt đấy không? Globalization. Tại vì toàn cầu hóa. Dạ. Như một chương trình kinh tế. Thế giới phẳng. Nhưng mà đúng thì tại là bởi vì internet rồi social network kết nối. Cái thời của em lúc mà em lúc em qua Mỹ là 2009, lúc đó lần đầu tiên em mới biết tới Facebook là gì, rồi mới biết các nền tảng mạng xã hội, rồi biết việc nghe nhạc qua radio hay này nọ. Nó hoàn toàn mới mẻ. Em 2009 là lúc đó em đã 20 tuổi rồi chứ ít gì đâu. Còn bây giờ là mấy bạn được tiếp nhận tư tưởng văn hóa từ nước ngoài, từ thế giới rất là nhiều và từ rất sớm. Cho nên là nó có một cái điểm rất là hay là các bạn hòa nhập với lại thế giới. Và các bạn có thể có một cái điểm rất là hay ở cái thế hệ tiếp theo là các bạn hầu như là tự sản xuất sản phẩm cho mình. Đó là cái điều mà ở thế hệ em ít người làm được. Tụi em như em hiện giờ là vẫn sẽ cần producer, cần songwriter, đấy kiểu vậy.
còn mấy bạn là tự làm, tự thu âm luôn. Cái đó là mình rất là nể, và mình ước gì mình có thể bớt low tech, tại vì em cực kỳ low tech để có thể tự thu âm ở nhà đấy. Kiểu thì về cái mặt tài năng là cái điều mà không cần phải bàn tới với lại thế hệ tiếp theo rồi. Dĩ nhiên tài năng nó đi kèm với những cái tư tưởng phóng khoáng hơn rất là nhiều luôn á. Nhiều khi các bạn bạo mà em nhìn nó ôi nể. Chị có công nhận không? Đúng rồi. Dĩ nhiên là nó sẽ gặp rất là nhiều cái conflict, những cái mâu thuẫn thế hệ rồi văn hóa vân vân. Nhưng mà em nghĩ là đó là một cái bước tiến cần có nếu mà mình muốn hòa nhập với thế giới. Em nghĩ vậy. Em thử hình dung nếu mà là em mà sinh ra cái thời này, chết hay là em sẽ fit vào y nguyên? Tại vì chị tin không, là chết là tức là em là còn chết với em hả? Là chết với em em là con quậy hơn nữa đó. Thì đó, đúng không? Vì chị nghĩ là thỉnh thoảng khi mình hơi khác với thế hệ của mình, dạ đúng rồi, thì mình sẽ có, chị nghĩ là để có một hình ảnh như em và cái quá trình làm nghề như em, thực ra cái cuộc trò chuyện này mình cũng nói từ lần trước rồi, nó cần rất là nhiều đến một cái sự dũng cảm. Tất nhiên là phần nhiều nó đến từ bên trong mình, mình là cái người như thế nào mình không có thay đổi cái đó, thế nhưng mà nó cần nhiều cái sự dũng cảm để mang cái của mình nó ra ngoài đó. Còn ở cái thời này thì cái tự do đấy nó đúng rồi, nó cái tự do là mấy bạn có. Tức là ngay cả dù em được tiếp xúc với văn hóa Mỹ trong 6 năm đó, và đúng là 6 năm đó nó thay đổi hoàn toàn cái mindset của em luôn, nhưng mà khi về lại Việt Nam em vẫn tìm cách để fit in. Đúng kiểu nhập gia tùy tục á. Em vẫn phải tìm cách fit in. Mặc dù là trên mạng em hay là mọi người đều biết em là người rất là thẳng tính, nói nghĩ gì nói đấy, hoặc là bất bình cái gì là em sẽ nói hết. Nhưng mà khi mà đặt em trong một cái môi trường nào đó thì em sẽ là người lựa lời ra. Em tự, giống như là tự, cái não em giống như một cái máy tính, nó sẽ tự chọn lọc ra những cái gì nên nói và gì không nên nói. Thì cái đó em nghĩ có lẽ là đó là một cái kế thừa từ thế hệ của em. Đúng. Còn bây giờ thì, nhưng mà các bạn ấy chị nghĩ cũng sẽ có những khó khăn. Cái câu chuyện này không hiểu tại sao, có lẽ là bởi vì bây giờ mình đang nhìn thấy cái thế hệ tiếp nối sau là Gen Z ấy, họ đang ở cái giai đoạn nở rộ, nên mình nhìn thấy họ nó, nhưng mà thực ra cũng kỳ lạ vì chị cũng kiểu tuổi cao ấy, nên là chị nhìn thấy 2 lần. Tức là trước đó lúc mà chị còn trẻ thì chị nhìn thấy chính cái thế hệ của chị, là mình nhìn thấy là hồi đấy là em biết không, mốt là color block, tức là ai cũng kiểu mặc áo một màu, xong còn mà bây giờ thì nó quay trở lại một chút, thế nhưng mà lúc đó là mình nhớ vòng tay mình có đồng hồ, tức là trông nó rất là lúc nào cũng phải màu mè, và rất là nhiều người nghĩ rằng đấy chính là cái tính thế hệ, cái màu là cái quyết định hội trẻ đó. Chị vẫn nhớ khi chị làm VTV6 là quần, cái hội nhìn mới nghe VTV6 vì bao giờ quần cũng trên gối. Sau đấy em biết không, đài có một cái thông báo là bây giờ mặc quần phải qua đầu gối để bọn chị đi làm trông nó tử tế một chút đấy. Nhưng mà đến bây giờ thì mình nhìn thấy một cái lứa mới, đúng không, là thế hệ mới đấy. Họ thậm chí là mình không nhìn thấy quần áo nữa rồi nhá. Tại vì quần áo nó đương nhiên quá, nó chỉ là những cái mà cái ví dụ như nói chuyện ra phong hay thái, là lên sân khấu hay là thậm chí các bạn ấy, cái còn chị còn thấy bạo là ví dụ như này, mình thì hay ví dụ ra đường mình vẫn phải ví dụ hơi make up, hay mình vẫn nghĩ là phải ăn mặc tử tế. Các bạn lại còn free đến mức độ là các bạn ấy không cần biết là tôi là nghệ sĩ hay không, trông các bạn rất là thoải mái, đi lẹt quẹt, đi những cái giày Crocs ấy, ví dụ cái Crocs là một cái tuyên ngôn ấy, mang dép đi dớ đấy đúng không? Kiểu những cái mà người ta, tức là nó không phải là câu chuyện bề ngoài nữa, nó là cái bên trong, còn bề ngoài bất chấp đấy. Thì chị cũng, nên chị quay về cái câu hỏi của chị ở đây là liệu là cái này chị cũng hỏi chung đây đó. Cái khó khăn của họ là gì? Cái lứa trước thì cái khó khăn là việc mang tôi ra. Đấy, còn cái khó khăn của Gen Z và làm nhạc nữa, đặc biệt là trong ngành nhạc chẳng hạn. Khi mà mình rất là ngang bằng với thế giới, mình đang toàn cầu hóa, thì cái tính Việt Nam ấy. Cái khó khăn à? Em nghĩ là khó khăn thứ nhất là ở thời của em á, là mình phải cần những cái điều kiện ABCD để bước lên sân khấu thành một nghệ sĩ, được ra album, được báo chí chụp hình phỏng vấn. Nhưng mà ở thời điểm hiện giờ là hầu như chỉ cần post một cái lên YouTube hay là trên này nọ là ai cũng có thể trở thành một cái người nghệ sĩ rồi. Nhất là các cộng đồng indie đang phát triển rất là lớn mạnh nữa. Thì dễ để mà thời điểm hiện giờ là các bạn rất là dễ trong việc gọi là gì nhỉ, đưa những sản phẩm âm nhạc của bạn đến khán giả, nhưng đồng nghĩa với chuyện là sẽ có rất nhiều sự cạnh tranh vì có quá nhiều option, quá nhiều
cạnh tranh trong đó, và để làm sao nổi bật giữa một cái cộng đồng đó. Đó là cái khó khăn thứ nhất của các bạn. Cái khó khăn thứ hai là đúng là ví dụ như em thấy ví dụ như Tờ Linh ha, hay là Mỹ Anh, đó là hai bạn coi như là nổi bật nhất ở Gen Z bây giờ đi. Hai bạn ấy được tiếp xúc với âm nhạc ngoại quốc từ rất là bé luôn, từ và thậm chí là được thừa hưởng từ bố mẹ nữa. Đó là những cái lợi thế rất là lớn mà em nhìn hai bạn em gọi là ganh tị thì không đúng, nhưng mà khao khát mình cũng có được cái điều đó từ sớm. Và các bạn ấy rất là bản lĩnh khi đứng trên sân khấu quốc tế. Nhưng mà đúng như chị nói, làm sao để giữ được cái màu của mình là ai. Tại vì khi mà mình nhìn gần hơn đi thì mình thấy là ở K-pop chẳng hạn đi, họ bước ra thế giới bằng một bài hát tiếng Hàn Quốc, chứ không phải bước ra thế giới bằng một bài hát tiếng Anh. Cho nên là em nghĩ rằng là nó phải có lý do gì đó trong đó, chứ không phải là làm sao để mà cân bằng giữa cái chuyện mà vẫn globalization nhưng vẫn giữ được cái bản sắc của mình. Đó là một cái khó khăn của các bạn. Giờ chị hỏi câu khó hơn này. Trời, khó quá à. Chị không hỏi nữa. Uống ly trà đào mà hỏi khó quá. Chưa được trà đào không có đào nữa đâu mà. Nhưng mà uống 2 ly mọi người ạ. Ok. Có khó cho em để cạnh tranh với các bạn Gen Z không? Không, trời ơi. Tại vì khi mà mình đã đặt cái suy nghĩ cạnh tranh với mấy bạn đó trong đầu là mình đã lùi một bước rồi, đúng không? Em thì em không nghĩ tới cạnh tranh gì đâu. Em rất là respect thế hệ mới, nhưng mà em nghĩ rằng là cái thế mạnh lớn nhất của mình hiện giờ là trải nghiệm. Mình trải nghiệm hơn và kinh nghiệm nữa. Trải nghiệm và kinh nghiệm. Trải nghiệm của mình là mình sẽ đem vào những cái nội dung bài hát, còn kinh nghiệm ở đây là kinh nghiệm sân khấu, kinh nghiệm ngay cả kinh nghiệm nói chuyện talk show chẳng hạn cũng là một dạng kinh nghiệm. Thì em rất là tự tin với cái khoản đó, cho nên là không có gì phải gọi là cạnh tranh ở đây. Chị nghĩ chị cũng dùng cái từ cạnh tranh nó hơi sai. Không, nhưng mà nhiều khi chị nghĩ về thế mạnh. Tại vì hồi xưa ấy, nhảy đẹp là một thế mạnh nhá. Đúng rồi. Biết nhảy, biết tập. Đấy, chị vẫn nhớ là hồi Hồ Ngọc Hà lúc mới đi video là chưa biết nhảy. Xong đó bạn ấy tập mỗi ngày để chị Hà là nhảy tạo đẹp. thành một cái trào lưu là mọi người nữ nghệ sĩ phải đi tập nhảy đấy. Đó thì đấy, nhưng mà đến bây giờ thì những cái thế mạnh đấy các bạn ấy tức là nó đương nhiên đấy. Đó, đấy thì khi mà nhưng mà đúng là Tiên kể ra thì cái kinh nghiệm. Nhưng mà chị tò mò đến lúc trên sân khấu á. Một cái người biểu diễn kinh nghiệm với một người không kinh nghiệm thì trông khác nhau như nào? Khác nhiều lắm chị. Thế à? Cái người biểu diễn kinh nghiệm là nhưng mà nhiều khi khán giả sẽ không biết đâu. Đúng rồi. Đó, hay là sẽ không có biết đâu. Tại vì nếu mà khán giả, tại vì cái sự xuất hiện của nghệ sĩ nhiều khi nó overwhelm với khán giả, tức là họ thấy thế này thôi. Tại vì chị cũng là từng những người đứng khán giả mình quan sát chẳng hạn, mình thấy tất nhiên là nếu mà rất lâu thì mình sẽ nhìn thấy. Nhưng mà bọn em chẳng hạn khi mà đứng ở trên đấy mà nhìn thì bọn em như thế nào thì biết là một người có kinh nghiệm sân khấu? Tức là bây giờ em là khán giả và nhìn các không bạn. Em đang ở trên sân khấu, em nhìn để em biết là người nào có kinh nghiệm hay không? Về một trong những cái kỹ năng mà gọi là có kinh nghiệm sân khấu, đó là cách xử lý tình huống bất ngờ. Thì nó có thể là bạn ấy mắc lỗi về quên lời bài hát là một trong những cái lỗi rất là dễ gặp luôn. Hoặc là đang hát giữa chừng bỗng nhiên bị ngứa cổ, bị khàn cổ chẳng hạn đấy. Thì không thì sẽ có những cái trick gì ạ? Tụi em cũng có những cái trick gì phải không? Thì cái cách mà một cái bạn xử lý tình huống như thế nào trên sân khấu khi mà gặp những cái sự cố bất ngờ như vậy. Thường nha, những bạn mà không có kinh nghiệm là thường các bạn sẽ bị pause lại xong rồi hoặc là cười hề hề hoặc là buông mic luôn hay như thế nào đấy. Nhưng mà người có kinh nghiệm là họ sẽ không bao giờ cho bạn trong khán giả thấy là họ đang có vấn đề. Thì em nghĩ đó là cái điểm khác biệt rất là lớn. Với chị hay quan sát một thứ là cái sự di chuyển ấy. Đúng rồi, chị nhắc em mới nhớ. Em không biết chị định nói gì nha, nhưng mà đối với em nha, này thực ra nó cũng rất là đơn giản về mặt tâm lý thôi. Đó là khi mà bạn thiếu tự tin, bạn chưa có nhiều tự tin á, bạn hay làm nhiều cái trên sân khấu, nhiều cái dư thừa lắm. Bạn sẽ hello. Nhưng mà khi mà em càng lớn, em càng tự tin trên sân khấu thì em càng biết là em chỉ nên đứng một chỗ và dùng ánh mắt của mình giao tiếp với khán giả. Thì đó là kinh nghiệm của em. Lần trước mình cũng nói về cái chuyện sân khấu này. Và lần trước thì cái câu chuyện của mình nó rất là buồn, bởi vì là hồi đấy đang mùa dịch thì cái sân khấu, cái tính sân khấu mình không có tưởng tượng ra. Đúng rồi chị. Nhưng mà chị vẫn nhớ một cái chi tiết Tiên có nói ở trong lần trước, đấy là rồi cái chuyện sân khấu ca nhạc nó sẽ thay đổi. Tức là cái nơi mà trình diễn ấy, có thể nó sẽ không cụ thể hơn là cái gì nhỉ?
Chị hỏi nghe một đứa não cá vàng. Em không nhớ. Không, chị đang ngồi nghĩ thôi là khi mình nói em hứa chị gì nữa. Khi mình nói về việc là cái sân khấu nó sẽ thay đổi, cái ngành âm nhạc bây giờ thực ra nó vẫn còn đóng băng này, đúng không? Cái show em diễn nó phải dưới 60 người này. Thì nó liệu cái lại nhắc đến chuyện là thiếu kinh nghiệm. Thì một trong những cái người, những cái điều mà các cái lứa đi trước hay nói cái lứa đi sau thiếu kinh nghiệm là thiếu kinh nghiệm được cọ sát với sân khấu. Cọ sát. Hát ví dụ có thể hát rất hay khi ở nhà và khi thu âm, nhưng mà lên thì lại không hát được hay, khớp đó. Nhưng mà nếu mà bây giờ giả sử cái sân khấu nó bị triệt tiêu, nó không nằm trong em chưa dám được em không dám chị ví dụ sau này có sân khấu ảo chẳng hạn, em có một người ảo, một AI tóc tiên rồi, đúng không? Có những cái sân khấu ảo lúc đấy nó lại còn không cần đến, thậm chí là rất nhiều cái đợt vừa rồi các cái ban nhạc nổi tiếng như BTS họ cũng tổ chức nguyên một cái live show mà khán giả là qua Zoom, đúng không? Thì liệu tất cả những cái kinh nghiệm mà mình vừa nói của cái việc là mình cọ sát với sân khấu nó có cần với cái lứa tiếp theo không? Chị không định hỏi, chị cũng không nghĩ ra những cái này nên là chị cứ hỏi. Không, tức là nó cũng là một cái vấn đề rất là thời sự, em thấy nó rất là thời sự. Tại vì khi mà nghe chị raise cái vấn đề đó lên, tự nhiên em cảm thấy trong lòng có một nét trùng lại, tại vì cái cảm giác mà không được diễn live trên sân khấu nó rất là bứt rứt với chị, bứt rứt. Mà nếu mà thế hệ tiếp theo mà có trường hợp đó xảy ra đi chăng nữa thì đó là một cái thiếu sót rất là lớn dành cho các bạn khi mà không được. Tại vì sân khấu ảo dù có hoành tráng đến mấy không bao giờ đem lại được cảm giác thực khi mà ở dưới mình hát xong đưa mic xuống có bao nhiêu người đó hát cùng với mình. Cái cảm giác đó nó rất là, bây giờ em nói em còn nổi da gà. Em nhớ cảm giác mà đứng, ví dụ như hát một cái bài đâu giơ mic xuống là khán giả hát cả sân khấu, cả khán đài hát theo mình. Cái cảm giác đó nó không bao giờ sân khấu ảo mang lại. Nhưng nếu mà diễn sân khấu ảo á, nó buộc chị một cái là chị phải rất là linh động, rất là phải linh động về mặt giao lưu với khán giả. Mình phải tương tác với người qua màn hình. Thì mình phải làm sao để cho nó, giống như thí dụ như chị là MC thì chị sẽ không để có những cái khoảng thời gian chết trên sân khấu chẳng hạn. Thì em nghĩ là ca sĩ, nghệ sĩ mà diễn sân khấu ảo cũng giống như chuyện làm MC của một cái show, mình vừa là MC vừa trình diễn. Thì nó sẽ sinh ra thêm một cái kỹ năng khác, tương tác với khán giả. Nó làm cho chị cũng lâu rồi chị không đứng sân khấu làm MC, nhưng mà chị biết cái cảm giác của việc là đôi khi cái khoảnh khắc mà gọi là powerful nhất ấy là lúc có một cái sự im lặng. Chị cũng luôn thích những nghệ sĩ mà bước ra mà chưa cần nói gì ngay mà mọi người đã kiểu dần dần đấy, thì cái sự im lặng. Nhưng mà đúng là qua Zoom thì sự im lặng giống như là lỗi mạng vậy. Alo, anh nghe tôi không? Lần trước là mọi người biết không? Là chúng tôi phải khổ sở, khổ lắm. Nhưng cũng có một số ca sĩ là trong lúc quay Zoom thì lại quay bằng app nữa thôi. Nên là 10 phút nữa bị ngắt một lần. Lần trước chúng tôi quay là bị đứt mấy lần. Một trải nghiệm nhớ đời cho nên thôi chị đừng nên đặt ra giả thiết đó, em sợ lắm. Bây giờ chị hỏi em là trong tất cả những cái sân khấu em đứng lên thì cái lần nào em nhớ nhất? Chắc là sân khấu Mama. Sân khấu em diễn cho show Mama 2017. Nó là một cái cột mốc đối với em là không bao giờ quên được trong đời ấy. Tại vì mình diễn cho khán giả Việt của mình là mình đã rung lắm rồi. Bây giờ diễn cho khán giả quốc tế, khán giả châu Á, mà diễn live nữa nó còn quá nhiều cái áp lực. Nhưng mà em nghĩ là em rất là hợp với chuyện là càng thử thách thì em lại càng giống như là được motivate. Đấy, kiểu như vậy thì mình sẽ càng tỏa sáng hơn, kiểu vậy. Cho nên là vậy như nào, kể lại xem nào. Chị đi cái sân khấu, chị không ở cái lần mà em, nhưng mà chị có đi Mama một lần ở Sing và chị biết cái độ khủng của cái sân khấu đấy. Mặc dù là mình không khủng bằng sân khấu của người ta đâu, nhưng mà thứ nhất là ở dưới có rất là nhiều các ban nhạc, các boy group, girl group Hàn Quốc cũng là các bạn có tiếng không mà, cho nên là lúc đó lên sân khấu em chỉ cảm thấy là Bà bình thường là em tự tin biết bao nhiêu luôn, mà đặc biệt là diễn ở sân khấu nhà hát Hòa Bình. Nhà hát Hòa Bình đó giống như là một thời của em, hay là thật ra là thời của anh chị làng Sống Xanh, nó là một thánh đường đấy. Để cho nên là nó rất là nhiều cảm xúc pha trộn lại với nhau, mà mình vừa có một cái trọng trách là mình phải hoàn thành tốt cái phần trình diễn của mình tốt nhất có thể, mà mình lại vừa có một cái trọng trách là mình phải wow khán giả Hàn Quốc ở dưới, khán giả là các bạn đồng nghiệp của mình Hàn Quốc ở dưới đó.
ngoài không có Hàn Quốc còn các bạn nghệ sĩ Đông Nam Á nữa. Đấy, mình phải wow họ. Và khi mà em về em xem lại em thấy cái reaction của các bạn ở dưới mình wow vậy, mình nói ok, at least là mình đã làm được cái mà mình đề ra. Ok. Và bây giờ cũng là thời điểm cuối năm rồi. Nếu em nghĩ về cái năm 2021 này của em, và cũng rất may là em ra được EP. Không, thực ra là mọi người đều thấy em rất là can đảm thì em không dám nhận từ đó, nhưng mà rất là gọi là, tại vì thị trường âm nhạc rất khá là trì trệ, nhưng mà nếu mà mình không làm thì nó sẽ mãi trì trệ. Cho nên là em biết rằng là dù sẽ rất là khó khăn để mà có được những cái lượt view mình mong muốn hay là những cái thành tích gì đấy, nhưng mà em nghĩ rằng là 5 tháng vừa rồi, như em kể chị ban đầu là 5 tháng vừa rồi đủ để mà em cảm thấy em cần phải có hoạt động âm nhạc trở lại. Thành ra là một năm nếu mà em nhìn lại thì cũng khá ổn đúng không? Hay là như thế nào? Em tạm nói về những cái khó khăn mùa dịch đi ha. Nhưng mà em thấy rằng là đối với em 5 tháng dịch ở nhà nó cũng là một cái bài học cuộc sống của mình, cái lát cắt cuộc sống mà nó cho em nhiều bài học. Thứ nhất là em về mặt bếp núc đi thì em sẽ biết nấu nhiều món hơn, em làm món bánh nhiều hơn, em biết làm bánh mì đấy. Đó là về mặt enjoy cuộc sống. Còn về mặt tinh thần á, thì mình một cái bước chậm lại để mà biết mình cần. Nhưng cái bước chậm 5 tháng đó nó thôi thúc em rất là nhiều. Tức là trước đó nếu như em hơi lười ra sản phẩm thì 5 tháng đó nó cảm thấy là thôi không được. Phải ra sản phẩm đi, thèm sân khấu, thèm được hát, thèm khán giả nghe cái bài hát của mình đó. Khi mà em ra những cái sản phẩm mới và người ta gọi là comeback, chị Tiên, chị đọc các cái comment ở dưới, chị Tiên comeback đúng không? Em có một áp lực nào không? Hay bản thân sự comeback là đã là đủ rồi? Nếu mà nói không có áp lực là không đúng ạ. Em thậm chí là cái lúc mà cái tuần mà ra bài em đã có người mới là em còn bị stress, kiểu mà hơi tức là stress. Bản thân em là tính thời điểm bây giờ thì em thấy là mình rất là bình tĩnh và lý trí rồi, nhưng mà em lại rơi vào cái cơn stress nhẹ đó thì tại vì nó có nhiều việc cùng lúc xảy ra đến quá thì em không handle được nên nó hơi stress. Thì cái stress đó nó bao gồm cái áp lực của cái chuyện là không biết khán giả sẽ đón nhận sản phẩm mình như thế nào sau một cái thời gian gọi là trì trệ như vậy. Đấy, thì có stress là vì thực ra em không stress về thành tích, không stress về việc phải chứng tỏ gì đâu, em chỉ stress là không biết khán giả có thích sản phẩm của mình hay không. Đấy. Và giả sử nếu không thì thực ra cái câu này hơi không fair lắm cho Tiên, bởi vì là cái thời điểm mà phỏng vấn thì mới có ra thôi, và cái phản ứng nó rất là tốt, và vẫn còn những cái sản phẩm mà Tiên sẽ còn ra nữa. Thế nhưng mà chính vì thế nên cái câu hỏi này nó còn có lý. Vâng. Giả sử nếu không biết là tới lúc mà mình air show này thì như thế nào. Nhưng mà em nghĩ đó là một cái một lợi thế của việc trở thành Tóc Tiên, đó là bởi vì thí dụ như giả sử có không thì Tóc Tiên lại tiếp tục làm nhạc tiếp, làm cho tới khi nào mà được khán giả yêu mến thôi. Tại sao em lại nói đấy là lợi thế của Tóc Tiên? Tại vì em là người sống cho hiện tại. Một lần nữa là repeat là sống như tại, không tiếc nuối về những cái chuyện mình làm chưa tốt ở quá khứ. Dĩ nhiên là mình rút kinh nghiệm thì có, nhưng mà tiếc nuối thì không. Và quan trọng nhất là em biết rằng là em đã try my best cho cái project lần này rồi. Em gọi là nói vui là khô máu rồi cho project lần này rồi, và mình cũng rất là yêu mến những cái bài hát của mình nữa, mình yêu cái sản phẩm mình nữa. Đấy, cho nên là nếu như giả sử như không được mong muốn thì mình lại làm sản phẩm khác thôi. Không, nhưng cái đấy là cái đơn giản nhưng mà hay nhất đấy, là mình phải, thực ra nếu mình đã thỏa mãn với cái sản phẩm của mình rồi thì mọi thứ nó là thêm. Dạ đúng rồi, bonus. Thì đây cũng là một cái rất là hay, là cuối năm nhiều khi là chị cũng học lỏm một cái câu slogan của một cái hãng giày local nhá. Họ nói họ có một cái câu là dần ổn. Nhưng mà nó hay ở chỗ là dần là năm sau, năm dần. Nên là cái dần ổn đây còn có nghĩa là sang năm của mình nó sẽ oách, đúng không? Còn bây giờ thì mình hơi đang dần ổn thôi, nhưng mà hay.
cái tương lai mới là thứ mình Dạ. mình có thể làm tốt hơn nữa. Dạ, Đấy, thì cái thời điểm cuối năm này chị cũng nghĩ là trò chuyện với em rất là hợp. Thành ra chị muốn mang lại một cái câu hỏi mà lần trước chị hỏi rồi nhưng chị không hỏi đúng cái nguyên bản của nó, là câu hỏi lên hoang đảo. Lúc em trả lời gì còn không nhớ. Chị không, là đấy chị hỏi khác. Sao? Bây giờ chị hỏi lại là nếu ngày mai một Tết ấy em phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về, nhưng mà khi đi em mang một cuốn sách, em sẽ mang gì? Một cuốn sách à? Cái này em nói nhiều lần rồi, nói lại hơi mắc cỡ, nhưng mà tại vì lý do mắc cỡ là vì ok, em sẽ mang cuốn sách về chủ nghĩa khắc kỷ, Stoicism. Ôi quên rồi, chị hỏi rồi. Chị hỏi rồi à? Chị hỏi rồi. Thế thôi, em sẽ mang cuốn sách về. Em còn không khác đi, khác cuốn trước. Sapiens à? Về Homo sapiens, về tại vì cơ bản là ngày xưa em học y á, lúc mà em ở bên Mỹ á, thì có một cái lớp nó gọi là anthropology, mà lúc đó em không hiểu anthropology là cái gì á, du học về đâu mà Neanderthal rồi giải phẫu học à? Không, nó là em bây giờ em cũng không biết dịch cụ thể. Anthropology là cái của chị là khác, cái của chị là autonomy là do rồi okay. Còn anthropology là một cái gì giống như là nhân chủng học hay cái gì đấy kiểu vậy. Là cũng học về giống như kiểu Homo sapiens nọ. Thì lúc đó em thứ nhất là từ vựng mới quá nhiều, mình không hiểu nên mình không thích, mình không hiểu là mình sẽ không thích thôi. Thì sau này khi mà có lại cái cuốn mà Homo sapiens rất là giống như vậy, thì em rất là muốn tìm hiểu cái đề tài đó. Tại vì em lại là người rất là, vì tính tò mò nên là sẽ rất thích học về archaeology là về khảo cổ học, với lại về nhân chủng học kiểu vậy đấy. Thì nếu mà tại vì cuốn đó nó thứ nhất là nó rất là khó hiểu và nó nhiều cái thông tin, thì nếu mà được đem một cuốn sách thì em sẽ đọc về Homo sapiens. Là em đã đọc chưa? Em chưa, em có ở nhà nhưng mà chưa thời gian đọc, nên em sẽ đem theo. Cũng phải xin lỗi mọi người vì thì mình chị nghĩ là chị hỏi cái câu này với một cái phiên bản dành riêng cho em, là chị hỏi là em mang thức ăn gì hay lên đếm làm món gì, nhưng sau đấy chị vẫn hỏi cái câu về sách. Nhưng mà cái câu về sách nó cũng hay ở chỗ là như này, nhiều khi ở trong một cái thời điểm khác nhau mình sẽ mang và mình sẽ nghĩ về những cái cuốn sách khác nhau. Điều kỳ lạ là trong dịch hay sau dịch thì em vẫn có vẻ như nghĩ về cùng một vài cuốn sách đấy. Tại vì bây giờ mà kêu em đọc một cuốn sách tình cảm hay là tiểu thuyết tâm lý hay cái gì đó thì em thấy nó hơi nặng nề. Em giống như em cảm thấy em đang ở cái giai đoạn mà em thích tìm hiểu những cái điều mà trước đây mình bị bỏ lỡ. Giống như em nói chị là em thích tìm hiểu ngược lại cái bộ môn mà anthropology mà em đã từng miss, hay là em thích tìm hiểu về khoa học vũ trụ. Đấy, đó là những cái em thích. Đấy. Em có phải kiểu từ đấy là từ gì chị hay bị quên quá. Thôi rồi kệ đi. Những lúc này chị sẽ hay đầu chị sẽ không nghĩ được ra. Nếu em không phải là, chắc nhiều người hỏi em câu này rồi. Nhưng nếu không phải là nghệ sĩ thì em sẽ đi theo con đường em chưa nghĩ được luôn á. Tức là em là cái người mà nghĩ ngắn tới mức mà không bao giờ nghĩ là trong trường hợp nếu mình không làm này. Không, tại vì không, thực ra đúng hơn là em không đặt câu hỏi what if. Đúng không? Em không phải là người như vậy luôn á. Em là người nghe hơi gọi là buông trôi cho số phận, nhưng mà đúng là go with the flow. Chị đổi câu khác. Đấy là trong tương lai, nếu em không làm, không phải làm nghệ sĩ nữa hả? Bây giờ ví dụ em có nghĩ là đến bao nhiêu tuổi em sẽ không làm nghệ sĩ không? Không. Em không nghĩ đâu, tại vì em là người theo, mặc dù lý trí nhưng lại theo chủ nghĩa, theo cái tư tưởng rằng là ok, nghề chọn người chứ người không chọn nghề đấy. Cho nên là nếu như mà nghề vẫn cho em những cơ hội thì em vẫn sẽ tiếp tục làm thôi. Có nhiều người, em có những người em làm về business rồi mới rủ mình Tiên ơi, bây giờ với cái name của chị sao chị không làm business, mở một cái mỹ phẩm hay là gì whatever. Nhưng mà em tự cảm thấy là em có giải thích là thứ nhất là em không có business mind, em không làm được. Đầu óc em hứng lên là hay là cái gì đó crazy lắm, mà em lại ghét con số nữa. Em rất ghét con số. Là hai cái yếu tố đó là thấy business không được rồi. Thứ hai, em có một cái lý do mà em cho rằng là tự em nghĩ ra thôi, em không biết có đúng không, nhưng em cảm giác rằng khi một người nghệ sĩ dấn thân quá sâu vào business hay là bất kỳ một ngành nghề khác thì có cảm giác giống như là cái hào quang của họ ở lĩnh vực nghệ thuật nó bị san sẻ đi.
nó về mặt đó là về mặt tâm linh đi nha, là cái hào quang bị san sẻ. Về mặt thực tế hơn thì là thời gian chị bị san sẻ. Chị làm gì có tâm trí đâu để làm nhạc nữa. Bình thường em không làm business mà em còn phải mất tầm 2 năm để mà reset lại bản thân rồi. Đấy. Em là type kiểu all in ấy đúng không? Mà không thể nào gọi là multitask được đâu. Em là vậy. Thành ra em không có câu trả lời đúng không? Là nếu em không em làm chưa nghĩ ra được. Em thực sự là em không có trả lời luôn, mà em cũng không tính tương lai xa. Em chưa nghĩ ra thiệt sự luôn á. Nhưng mà không, có một cái gì em thích không? Như hiện giờ nha, hiện giờ là em không biết là sắp tới thì năm sau, maybe hopefully là năm sau bộ phim của em ra mắt rồi, đúng rồi. Thì em trong cái quá trình quay phim này nọ thì em nhận ra là thực ra là cái này nó cái sở thích này nó có từ lâu rồi, nhưng mà em vì quá dấn thân vào nghệ sĩ ca hát cho nên là em lãng quên nó đi. Thì em nhận ra là em khá là thích và cũng có một chút xíu khả năng trong cái việc diễn xuất. Chị nhắc lại cho em một câu em nói nhá, mà hồi em còn bé nhá. Trời ơi, sao chị nhớ dai vậy? Không, chị cũng là người không cái gì cần nhớ chị phải nhớ. Chị nhớ hay vậy, em cũng không nhớ hôm qua em ăn gì nữa. Đây, chị nhắc cho em này. Em nói một câu là chị ơi, thực ra em là người diễn xuất giỏi hơn là ca hát. Đúng rồi. Khi mọi người nhìn thấy em hay là mọi người thấy em biểu diễn trên sân khấu là thực ra là em là người, cái phần diễn xuất của em nó tỏa sáng. Đúng rồi. Nên là chị luôn nhớ cái câu đấy, và chị luôn nghĩ là bằng cách nào đó cái câu đấy nó trở thành một cái niềm tin trong cái sự nghiệp của em sẽ luôn. Thực ra nếu mà em có thể là em thừa sức em song hành, đúng không? Vâng. Đấy, thành ra nói một chút đi là cái phim của em bao giờ ra xin lỗi. Câu hỏi nhạy cảm. Cũng khó, hai cái ngành này nó rất là, nó đang cái thời điểm. Nhưng mà ý là tức là nếu như mà em có được cái nghề diễn xuất, một cái cơ duyên với cái nghề diễn xuất đi, thì em nghĩ là em sẽ rất là sẵn sàng để dấn thân vào. Mà nếu mà được lựa chọn đi thì em lại càng thích những cái vai diễn mà có số phận, có kịch tính, chứ em không thích đóng những vai đào đẹp. Nếu mà được chọn. Ok. Được rồi, ít nhất mình có một ít lé để có gì sang năm thì đúng rồi. Thì là có chuyện nói tiếp. Phải nói thật mọi người là này, em đi phỏng vấn thì em tư thế bình thường đúng không? Nhưng mà chị đi phỏng vấn chị rất là lo. Tức là đúng rồi. Cái điều hơi lạ là Tóc Tiên vừa mới lên cách đây mấy tháng, và cái chị luôn muốn mang đến cho khán giả là một cái câu chuyện mới. Thì cũng rất may là lần trước cái chủ đề của mình nó khá là chuyên biệt, và đến lần này thì mình chia sẻ hơn được nhiều những cái cá nhân đấy, nhưng mà nó cũng lóe sáng hơn, nhất là cái thời điểm cuối năm mình nói những cái chuyện nó vui vẻ đấy. Thì rất là cảm ơn Tiên. Hôm nay đến các bạn ạ, 2 cốc trà đào, một ly nước lọc. Những cái câu chuyện mà thì mình nghĩ là cái lửa của Tiên mọi người có thể cảm nhận thấy. Chị rất là cảm ơn vì Tiên dạo này thoải mái hơn với chính bản thân em. Thoải mái hơn trong cái việc chia sẻ. Chị biết là vẫn còn có nhiều thứ khác có thể chia sẻ được nữa. Nhưng thôi mình cứ để dành. Mình không thể biết là bao nhiêu lâu, sẽ rất là ngắn thôi mình lại gặp lại. Mình để dành những cái chuyện như thế. Một lần nữa thì Tóc Tiên thứ nhất là cảm ơn chị Thùy Minh đã có cái buổi trò chuyện rất là thoải mái với hai chị em ngày hôm nay, cũng như là cảm ơn khán giả của Have a Seat đã ngồi nghe hai chị em chúng tôi tỉ tê tâm sự. Và cảm ơn những tình cảm của mọi người đã ủng hộ cho EP Yêu Rồi Yêu của Tóc Tiên. Và hẹn gặp lại mọi người trong những sản phẩm chất lượng tiếp theo. Chúc mừng năm mới mọi người nhé. Chúc mừng năm mới. Lâu lắm mới được nói câu này, cảm giác năm này dài vô biên. Xong rồi ngoắn cái tới Tết đó chị. 50 ngày nữa tới Tết. Nghe ghê quá. Rồi. Ôi, em uống nhiều nước quá, em cần phải